Xin chào các bạn. Nước ta năm vừa rồi dịch hoành hành mạnh quá, cho nên là trong đợt cách ly xã hội ở nhà mình buồn nên mua khá là nhiều đồ linh tinh trên các trang thương mại điện tử như Lazada và Shopee này nọ. Thì trong những món tào lao mà mình mua cũng có một vài món khá là thú vị. Thì trong đó có con điện thoại này. Nhìn sơ qua thì nó cũng như những con điện thoại cục gạch khác, mà thậm chí còn không đẹp bằng mấy con khác. Vậy thì nó hay ho và thú vị như thế nào và có thể làm được những gì? Thì mọi người cùng xem với mình nhé. Trước tiên thì đây là con điện thoại cục gạch của Trung Quốc, được nhà mạng China Mobile phát hành với hiệu là Retail và mã là 6233. Con điện thoại này chạy hệ điều hành Android 5.1 nha bạn. Lollipop. Cấu hình của máy như sau. Máy chạy chip MediaTek MT6735M. Đây là phiên bản cắt giảm của MT6735 thông thường. RAM của máy là 512 và bộ nhớ trong là 4GB, nhưng chỉ tầm 1,5GB gì đó là có thể khởi dụng thôi. Pin là 2000 mAh và có hỗ trợ Wi-Fi. 3G, 4G thì không dùng được ở Việt Nam, chỉ có thể dùng 2G để nghe và gọi. Vì máy này sản xuất riêng cho nhà mạng China Mobile của Trung Quốc, cho nên cái này khá là đáng tiếc. Và giá của nó là 380.000 khi đến tay mình luôn, có nghĩa là trừ luôn cả tiền ship từ nước ngoài về nha các bạn. Khá là rẻ. Thông thường thì chip MT6735 sẽ có xung nhịp là 1.5 GHz, 4 core 4 luồng và chip đồ họa sẽ là ARM Mali T720, có tốc độ xung là 600 MHz. Còn với phiên bản bị cắt giảm này thì dù vẫn là 4 core 4 luồng nhưng xung nhịp chỉ có là 1 GHz mà thôi. Mà tốc độ của chip đồ họa cũng đã bị giảm xuống còn có 450 MHz. Cũng không ngon lành gì lắm ha mấy bạn ha. Đã MediaTek lại còn bị cắt nữa. Nhưng mà nó cũng có một số lợi thế so với những con điện thoại khác nha. Đầu tiên là về giá. Theo mình để ý thì trong những dòng điện thoại cục gạch, khó mà tìm được em nào có cấu hình ngon hơn trong tầm giá 300 tới 400k này. Nói chung trong dòng điện thoại cục gạch hiện nay có thể kể tới là Nokia 105, 205, 210 gì đó chạy hệ điều hành S40 hoặc Orange Sanza chạy KOS. Thì cả hai con này đều vượt hơn hẳn giá của con Retail này. Chưa kể hiệu điều hành Android còn hỗ trợ cài đặt rất là nhiều ứng dụng để mở rộng thêm chức năng của máy. Những dòng điện thoại cục gạch chạy Android của Xiaomi cũng khá được quan tâm. Thì giá ít nhất đều phải nhân đôi hoặc nhân 3 so với giá của con Retail này. Tất nhiên là tiền nào của đó, cho nên so sánh về chất lượng build hay chất lượng phần mềm thì sẽ khập khiễng. Nhưng theo mình thì chiếc máy này nếu hỗ trợ 4G ở Việt Nam thì sẽ rất là ok nha các bạn. Đi vào chi tiết chức năng của máy nhé. Trước tiên về ngoại hình thì phía trước là một màn hình 2.8 inch với độ phân giải là 320x480. Phía dưới là hàng nút T9 quen thuộc, phím điều hướng, phím mềm trái, mềm phải, nút gọi, tắt cuộc gọi. Bên trái của máy có một nút khóa máy nhanh. Khi mà bạn ấn nút này thì nó sẽ tự động mở khóa máy nha các bạn, không cần thiết phải vuốt lên một cái nữa khi mà máy đang bị khóa. Rồi bên phải thì có một cần gạt đèn pin và nút gì đó thì không để tên, cho nên là mình cũng không rõ nữa. Máy đặc biệt là không có nút âm lượng lên xuống, mình phải điều khiển bằng trong màn hình của máy nhé. Phía sau có thêm một nút là SOS. Cái này để người lớn tuổi khi cần, chỉ cần giữ nguyên thì nó sẽ tự động gọi tới một số máy được thiết lập là số khẩn cấp khi ở trong máy. Một trong những điều bất ngờ thú vị đầu tiên của con máy này là nó có camera sau nha các bạn. Camera đằng sau, không những có camera sau mà còn có camera đằng trước nữa. Ngay cả những con điện thoại giá tiền cao hơn cũng chưa chắc có hai camera như vậy nha các bạn. Một số con Nokia hay này nào kia đồ nó chỉ có camera sau thôi, không có camera trước. Cái thú vị tiếp theo là cái cần gạt mở đèn pin. Cái này nó được nối trực tiếp với pin cho nên là không cần phải mở máy nhưng mà vẫn có thể mở được đèn pin nha các bạn. Đó, bây giờ máy đã tắt hoàn toàn thì mình vẫn có thể mở được đèn pin bình thường. Cái này khá là hay nha các bạn. Nói thêm về phụ kiện đi kèm của con máy này thì có đây là hộp phụ kiện của máy. Thì phụ kiện của máy khá là bình thường, không có gì đặc sắc. Chỉ có một cuốn sách, một cục sạc cùi bắp và cuối cùng là một cọng dây USB. Thì cái đặc biệt nhất ở trong cái bộ này là cái cọng dây USB của nó nha các bạn.
Cái cọng dây USB của nó, cái đầu cắm cọng dây USB của nó dài hơn những cái đầu USB thông thường nha các bạn. Mình nhớ không lầm là nó cỡ chừng 10mm hay là 12 gì đó, nhưng mà những cái đầu USB thông thường là nó không có dài như vậy. Ví dụ như là bạn có thể so sánh với lại cái dây cáp khác của mình ở đây, nó sẽ ngắn hơn cỡ chừng 1 tới 2mm nha các bạn. Một số cái thiết bị mà nó đã yêu cầu phải có đầu USB đầu dài này mới có thể truyền dữ liệu được, còn lại thì nó chỉ có thể sạc thôi nha. Cho nên là cái này mình cũng mới biết. Mình thử cắm ở một số thiết bị mà nó đầu USB nó ngắn thì nó không có truyền dữ liệu được nha, thậm chí là có thể không sạc được luôn, nếu như mà cái yêu cầu của nó là phải cổng USB dài hơn. Còn về chức năng của chiếc máy này thì sao? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu nhé. Đây logo 40V LTE 4G vô LTE. Tiếc là không hỗ trợ được ở Việt Nam nha các bạn. Cái giao diện chính của máy là Neta Launcher nha các bạn. Cái giao diện này khá là người cao tuổi. Tại màn hình chính thì người dùng có thể là cài đặt 3 số điện thoại mà mình hay dùng nhất, rồi gọi điện thoại, nhắn tin, rồi set wifi, rồi báo thức, rồi đèn pin và tìm kiếm. Cái tìm kiếm này nó sẽ tự động mở lên browser và tìm kiếm cho mình nhé các bạn. Camera, photo, SOS là để cài đặt số điện thoại khi trong trường hợp khẩn cấp thì ấn nút này. Thông tin định vị và số của tôi. Ngoài ra có chức năng là add thêm cái phần mềm nào mà mình thích ra ngoài màn hình chính. Phần mềm và setting của máy thì có một vài cái khá là bình thường mà chắc chỉ có người cao tuổi mới dùng. Ví dụ như là chuyển từ độ C sang độ F nè, thông tin liên hệ chính nè, số điện thoại của tôi để khỏi quên nè, set theme của máy là chỉ có khác nhau về màu thôi các bạn. Cuối cùng là Neta Locker và một số cái setting nhỏ nhỏ khác. Thì Neta Locker này khi mình đã tắt rồi nhé các bạn, tại vì khi mà mình muốn là khi mà mình dùng á thì mở cái thì nó sẽ tự động nó vút cái này lên luôn, chứ nó không cần thiết phải giữ màn hình nữa. Thì đi vào trong app á, thì sẽ có một số chức năng, ví dụ như là một số cái cài đặt sẵn của máy. Ví dụ như là mình ở đây có là máy tính nè, lịch nè, rồi download, rồi file manager, rồi đèn pin, rồi radio, Google setting, nhạc, xem video, rồi nói chung là một số cái bình thường, ghi âm cuộc gọi, ghi âm bình thường thôi chứ không phải ghi âm cuộc gọi nữa. Mình nói chung là máy này mình đã cài khá là nhiều chương trình vô, cho nên là bây giờ chạy thì nó cũng khá là chậm. Nhưng mà tính ra tính năng của máy là khá là nhiều so với một cái điện thoại cục gạch nha các bạn. Khá là nhiều, mình có thấy là khá là đầy đủ cho với cái nhu cầu khá ít của mình. Mình là người sử dụng điện thoại khá là ít, không cần thiết phải những cái chức năng mà liên tục liên lạc với mọi người như Zalo, Facebook nhiều, cho nên là mình có thể sử dụng nó khá là tốt. Thì trong những cái tính năng mà mình cảm thấy là thú vị nhất của máy á, có sẵn của máy á, thì mình thấy là cái radio là hay nhất. Tại vì sao? Tại vì
đa số cái radio bình thường ở những cái máy khác á, bạn sẽ cần phải cắm thêm một cái tai nghe để làm anten bắt sóng cho radio. Nhưng mà cái điện thoại này thì cái chương trình radio của nó không cần thiết phải cắm tai nghe, vẫn có thể nghe được radio nha các bạn. Mình thấy cái đó khá là hay. Ờ, đó. Sữa là cái vấn đề mà nó cung cấp rất nhiều dinh dưỡng, trong đó là có canxi. Ngoài ra nghe chương trình vẫn 99.9. lại rất vui. Chúng ta sẽ cùng tham gia bình luận trên livestream của chương trình quý vị nhé. Và chúng tôi xin được mở đầu bằng một cái chia sẻ rất Loa là của thực máy rất tế là của tốt bác nha các Tài bạn. Hoàng Phương. Anh nói rằng là trước đây thì mình đi đường dài thì thật sự là cũng ít có cái thói quen dừng nghỉ dọc đường, nhưng từ sau lần bị Thì đối với cái điện thoại này thì mình thấy là có khá nhiều cái mình sẽ phải tách bỏ đi để máy chạy nhanh hơn và cài thêm một số phần mềm cho tiện dụng nha các bạn. Thì đầu tiên á, là mình đã disable đi tất cả những cái phần mềm của Google. Những cái phần mềm này để chạy trong một cái máy như vậy là quá nặng nha các bạn. Cho nên là mình đã disable đi gần hết tất cả các phần mềm này. Ngay cả cái Google Play Store này mình cũng disable luôn nha, tại vì mình sẽ cài trực tiếp bằng file APK chứ mình không cài thông qua cái cửa Store, Play Store nữa. Đặc biệt nữa là cái keyboard và cái UC browser của máy, UC mini của máy. Hai cái này mình vẫn thấy là khá là nặng cho nên là mình sẽ không dùng. Thì bình thường á, cái máy này á, khi mà bạn ấn các nút ở dưới này á, nó chỉ ra số thôi. Các bạn muốn đánh chữ á, thì các bạn sẽ phải hiện một cái keyboard lên trên màn hình như vậy. Thì giống như là các máy bình thường, Android bình thường mà không có bàn phím này vậy. Thì bởi vậy cho nên là để đánh chữ thì mình lại phải điền như thế này trong cái màn hình rất là nhỏ, thì mình cảm thấy là rất là bất tiện. Vậy cho nên là mình đã cài một cái phần mềm khác để có thể đánh chữ tốt hơn nha các bạn. Giống như bây giờ mình có thể đánh như những cái T9 bình thường. Ví dụ như là gì vậy ta? Đó. Thì cài cái keyboard này thì mình cảm thấy giác xài khá là giống với lại cái Nokia ngày xưa chứ các bạn. Mà có điều là mình vẫn chưa biết làm sao để mà đánh được tiếng Việt với nó nữa. Tiếp theo là mình sẽ cài thêm một số cái phần mềm mới để cho tăng thêm cái chức năng của máy. Thì đầu tiên là keyboard Activity Launcher để mình coi có những cái chức năng ẩn nó không, thì mình dùng một số cái chương trình để chơi game, đặc biệt là Keymapper nha các bạn. Keymapper cái này để dùng khi mà mình ấn hai nút như vậy thì nó sẽ tự động hiện ra các danh sách những cái ứng dụng mà mình đang chạy và đã chạy vừa chạy. Mình có thể tắt nó đi để cho máy nó đỡ nặng nha các bạn. Và Open Contact, khi mình ấn nút này thì nó sẽ tự động Open Contact ra. Đó, thì ở trên màn hình này mình có thể điều khiển dùng cái này để gọi nhắn tin hay là gọi điện thoại. Giống như bây giờ. Đó, mình có thể gắn vào đây và nhắn tin với, hay là gọi điện thoại với người nào đó mà mình muốn. Ví dụ như là đó, xong rồi ấn gọi. Có thể tạo contact xong rồi hoặc là ấn gọi. Đó, gọi có thể chọn ứng dụng để gọi giống như bình thường. Như vậy thì mình có thể thao tác bằng phím ở dưới này chứ không cần thiết phải. Tại vì máy này nó vừa có màn hình cảm ứng vừa có cả phím luôn, nhưng mà mình vẫn ưu tiên là sử dụng bằng cái này, mình sẽ cảm thấy thoải mái hơn.
Vậy với một cái điện thoại cục gạch mua dưới 400.000 thì mình có thể làm được những gì? Mình có thể gọi điện, có thể nhắn tin, có thể chụp hình, quay phim, xem phim, nghe nhạc, nghe radio. Mình có thể lướt Facebook, mình có thể cài được Facebook và lướt Facebook được nha các bạn. Ờ, Đây, Facebook. Mình vẫn dùng để nhận tin nhắn này nọ kia đồ cũng bình thường. Nói chung là không quá chậm. Mình có thể xem TikTok. Khi tôi ăn cơm nhà người quen. Ôi, ăn hơi nhiều. Mày mở ra ra. Mày mở ra. Xem TikTok trên cái màn hình nhỏ nhỏ này cũng hay nha các bạn. Tao cho mày thẻ luôn. Mình có thể dùng để cài đặt và nhận tin nhắn Zalo, thậm chí là nhắn tin bằng Zalo này nọ kia đồ cũng được nha các bạn. Những cái tính năng xa hơn thì mình không biết, nhưng mà nói chung là mình cài Zalo vào đây xài thì thấy là cũng được. Nhưng mà bình thường mình sẽ disable đi hoặc là xóa đi, tại vì mình cảm thấy là nó khá là chậm. Xem YouTube. Đã không còn như xưa. Anh không có quay từ trong lửa. Xin lỗi những gì đã hứa. Về đi để anh có tổng cửa. Chơi những game Java đời cũ. Một số game Java rất là hay nha các bạn. Chơi Game Boy nha các bạn, Game Boy và Game Boy Color. Ừ. Trời. Game Boy Advance.
Ê, chơi game Snap. Chơi game PS1. Chơi game NDS.
Chơi BFB nha các bạn. Thì để kết thúc cho video này thì mình xin được liệt kê một số điểm mạnh và điểm yếu nhất của chiếc điện thoại này nhé. Thì điểm cộng của nó là nó xài full Android, nó có thể nghe radio mà không cần tai nghe. Nó có 2 camera trước và sau, màn hình cảm ứng, không giới hạn cài đặt app và có thể bẻ khóa được. Pin của nó là 2000 mAh thì cũng có thể sử dụng được tương đối là lâu. Đặc biệt là giá rất là thấp. Điểm trừ của nó thì riêng bản thân mình thì cảm thấy là nó khá là xấu, thiết kế của nó không có đẹp và không thể nào sử dụng được 4G ở Việt Nam. Nhưng mà dù cho nó như vậy thì đối với một chiếc điện thoại mà dưới 400.000 có thể dùng để giải trí như vậy là chức năng khá là tốt. Có thể dùng làm máy phụ, dùng để nghe nhạc, xem phim khi rảnh hay hoặc xem clip, ca nhạc. Có thể chơi game một chút, ví dụ như là những game giả lập ngày xưa. Mình rất là thích chơi những game giả lập ngày xưa. Rồi cũng có thể vọc vạch mà không cảm thấy tiếc lắm. Thực tế là như là mình flash máy hay là mình cài những hệ điều hành khác, mình tập cài custom recovery hay là root. Nói chung là mình đã sử dụng con máy này khá là nhiều. Mình cảm thấy là không tiếc tiền, không phí. So với lại một số cái sự lựa chọn khác trên thị trường thì con máy này có thể sử dụng được nhiều hơn và chức năng của nó nhiều hơn rất là nhiều, như là những con S40 của Nokia hay KOS của Intel. Thì mình thấy đây là một sự lựa chọn rất là thích hợp. Thì video đến đây cũng đã rất là dài rồi, cho nên là mình xin hẹn các bạn lại ở những video khác nhé. Mình có rất là nhiều đồ để muốn chia sẻ với mọi người và mình cảm thấy khá là hay.